Let's Chua Shop xin chào các anh em. Trong video review về sản phẩm hôm nay, Shop sẽ giới thiệu tới anh em sản phẩm đèn pha LED mới nhất của Philips Ultidome Pro 9000. Trước hết, anh em hãy cùng xem video Philips giới thiệu về sản phẩm này. It's a timeless ritual. In search of the ultimate technology, a date with the night. For those who love the road, imagine a beam of light that has never been seen before, uniquely made for you. Now it is time to meet excellence in performance. Discover the Philips LED Ultinon Pro 9000, original automotive performance in LED. Philips Automotive Lighting, driving the future of light with you. Có một số đặc điểm Shop cần nhấn mạnh trước khi đi vào chi tiết. Hiện tại, Philips Ultidome Pro 9000 được bán trước ở các thị trường có tính nhất như Nhật Bản và châu Âu. Nhưng về cơ bản thì phiên bản thương mại toàn cầu sắp tới sẽ không có nhiều khác biệt. Ultidome Pro 9000 là mẫu đèn pha LED cao cấp nhất của Philips trong những năm tới. Phân khúc tầm trung, Ultidome Pro 5000 cũng sẽ ra mắt trong năm nay. Ultidome Essential Gen 2 nằm ở phân khúc giá tốt nhất, đã ra mắt tháng 4 năm ngoái và rất thành công. Đây là 3 mẫu đèn pha được Philips bán chính cho những năm tới đây. Khác với cách phân cấp Ultidome, Extreme Ultidome trước đây, từ năm nay Philips sẽ phân cấp phân khúc sản phẩm của mình theo hậu tố 3000, 5000 và 9000. Ultidome Pro 9000 đang là thước đo cao nhất của hãng. Philips Ultidome Pro 9000 được giới thiệu đầy đủ các chuẩn chân H4, H7, H11, H13, H14 và HIR2. Bổ sung thêm 2 chuẩn chân H1 và H3 nữa so với Philips Extreme Ultidome trước đây. Shop sẽ lựa chọn chuẩn H4 và H13 để test sản phẩm. Bao bì sản phẩm cung cấp cho chúng ta nhiều thông tin quan trọng. Dòng chip LED mới Luminet Top Contact, mức tăng sáng 250%, nhiệt màu trắng ấm 5800K. Và thời gian bảo hành 5 năm. Thông tin xuất xứ sản phẩm tại Trung Quốc, thiết kế tại Đức. Anh em lưu ý với thị trường đèn tại Việt Nam, rất nhiều sản phẩm được nhét chữ lên vỏ hộp công nghệ Đức, công nghệ Nhật hay Mỹ. 100% các sản phẩm này đều được thiết kế và sản xuất bởi các công ty Trung Quốc. Chỉ có bao bì do đơn vị phân phối tại Việt Nam thiết kế với mục đích cố tình gây sai lệch hoặc hiểu nhầm về xuất xứ sản phẩm. Thông tin quan trọng tiếp theo là thiết kế tản nhiệt dựa trên công nghệ eBoost, hiểu đơn giản là thiết kế tản nhiệt bằng quạt. Đèn có thể hoạt động được cả điện thế 12 và 24V. Công suất tiêu thụ điện của sản phẩm khá thấp, chỉ từ 18 đến 20W, tùy thuộc vào chuẩn chân. Mặt sau cung cấp thêm các hình ảnh, giải thích thêm thông tin cho mặt trước của vỏ hộp. Đầu tiên là mức độ tăng sáng cộng 250%. Anh em lưu ý, đây là thông số Philips so sánh với một bóng halogen tiêu chuẩn tối thiểu được đáp ứng tiêu chuẩn ECE của châu Âu. Luồng sáng cho ra đáp ứng tiêu chuẩn an toàn của Philips gọi là Sharp Beam. Khác với các thế hệ trước đây sử dụng driver nằm ngoài, Philips Ultidome Pro sử dụng driver tích hợp. Đây cũng đang là xu hướng của đèn LED hiện tại. Như có phân tích trong video về Philips Ultidome Essential Gen 2 gần đây, thiết kế driver tích hợp giúp đèn trở nên nhỏ gọn, nhờ đó lắp đặt được trên hầu hết các dòng xe. Ngoài ra còn giúp hạ giá thành sản phẩm và giảm công suất tiêu thụ của đèn. Mặc dù là mẫu nâng cấp và thay thế cho Philips Extreme Ultidome Gen 2, mẫu đèn này khi được thương mại hóa sẽ sở hữu mức giá khá dễ chịu, chỉ ở khoảng giá của Philips Extreme Ultidome cộng 200%. Tiếp tục với hình ảnh minh họa cho nhiệt màu trắng ấm 5800K. Đây là nhiệt màu gần với tự nhiên, được tất cả các hãng xe và sản xuất OEM khuyến nghị là thích hợp nhất với mắt người cho việc quan sát ban đêm. Tuổi thọ đèn lên tới 5000 giờ với thời gian bảo hành 5 năm. Đây là con số rất lớn của một mẫu đèn xe hiện tại. Rất nhiều loại đèn Trung Quốc ghi thông số trên 10.000 giờ hoặc thậm chí tới 30.000 giờ, trong khi tuổi thọ thực tế của chúng chỉ 500 đến 1.500 giờ. Cuối cùng là hình ảnh chip LED Luminet Top Contact. Đây là dòng chip được công ty của Philips là Luminet thiết kế độc quyền để sử dụng cho đèn làm cho ô tô. Chúng ta quan sát cụ thể trong khi mở hộp sản phẩm.
Philips có cảnh báo anh em không được cầm trực tiếp lên vị trí chip LED. Với những hình ảnh đầu tiên, shop tập trung vào chip LED Lumeled Top Contact. Dòng chip này có đôi nét tương tự như Lucenon, Atilon. Khác biệt dễ thấy nhất nằm ở điểm mối hàn cấp điện cho chip LED được dẫn ra ngoài tới một bo mạch tách nhiệt. Điều này giúp giảm thiểu việc hư mạch do lượng nhiệt gây ra ngay cả khu vực bên ngoài chip LED. Về mặt hiệu năng và ánh sáng, chúng ta sẽ kiểm tra trong video test thực tế. Khoảng cách giữa hai chip LED rất mỏng. Với chuẩn H4, chân đèn có thể tháo rời, thuận tiện cho việc lắp đặt. Một chi tiết quan trọng nữa cần nhấn mạnh, các mẫu Philips Extreme Udinon cộng 200% và Extreme Udinon Gen 2 250% đều cấu trúc quạt và phần thân trên rời nhau. Nhưng với Philips Udinon Pro 9000 thì là một khung nhôm liền khối hoàn toàn, giúp tối đa hóa khả năng truyền và phân tán nhiệt, từ đó nâng cao tuổi thọ của đèn. Theo thông tin từ phía Philips, mẫu Philips Udinon Pro 9000 có tích hợp giải mã CAN bus sẵn cùng với driver. Anh em lưu ý, CAN bus này chỉ xử lý các vấn đề liên quan về đèn bị nháy. Các vấn đề liên quan đến báo lỗi trên mặt đồng hồ hay tắt đèn đi như Ford Ranger hay Mazda BT50, đèn sẽ không xử lý được. Anh em vẫn cần mua riêng bộ đèn pha CAN bus Philips cho các dòng này. Đi kèm dưới đáy hộp là giấy hướng dẫn lắp đặt cho từng chuẩn chân. Việc lắp đặt Udinon Pro 9000 là rất đơn giản, anh em không phải lo lắng gì cả. Tuy nhiên, mỗi dòng xe có những đặc điểm riêng khác nhau, nên nếu anh em chưa có kinh nghiệm về đèn xe, tốt nhất nên liên hệ với shop trước khi đặt mua hàng. Như vậy, trước khi bước vào việc test sản phẩm, anh em đã có cái nhìn khá chi tiết về ngoại quan của đèn. Đánh giá ban đầu, Philips Udinon Pro 9000 có mức độ hoàn thiện về sản phẩm cực cao, body đẹp, CNC sắc sảo. Các chi tiết của đèn được nghiên cứu và gia công tỉ mẩn. Nếu Philips Extreme Udinon Gen 2 cộng 250% là bộ bản nâng cấp so với Philips 200%, thì về ngoại quan ban đầu, Udinon Pro 9000 thực sự đã là thiết lập một chuẩn mực mới về đèn pha của Philips. Cùng với kỳ vọng về một mức giá dễ chịu, Philips Udinon Pro 9000 dự đoán sẽ duy trì vị thế đứng đầu trong bảng đèn pha LED ít nhất là một trong 2 năm tiếp theo. Vấn đề về hiệu quả chiếu sáng của đèn sẽ ra sao? Bởi anh em đều biết, nâng cấp về cường độ sáng tới mức cực đại chưa bao giờ là mục tiêu chính của hãng Philips. Câu trả lời sẽ có trong video tiếp theo của shop. Let's Chui Shop xin cảm ơn sự theo dõi của anh em. Like, share và ấn nút theo dõi nếu anh em cảm thấy video này hữu ích nhé.